để dành sức to savor strength, dành chỗ cho ai, to savor somebody or seat, tiết kiệm tiền, to savor money, tiết kiệm thời gian, to savor time, cứu mạng, to savor life, ghi vào ổ cứng, to savor something to a disk, lên mạng, to go online, ra nước ngoài, to go overseas, tham chiến, to go to war, bị hói đầu, to go bald, phá sản, to go out of business, thông báo, to make an announcement, đưa ra một yêu cầu, to make a request.